xảy ra khi giai đoạn cùng ngốc của bạn kết thúc. Đối với nhiều chủ quản doanh nghiệp, đức tính của họ luôn theo một kiểu như: tôi là một giám đốc điều hành, hay tôi là một người sáng lập. Nếu bạn dành từng phút giây trong cuộc sống cho công việc kinh doanh của mình, bạn sẽ cảm thấy như thế nào sau khi bạn rời công ty? Chìa khóa để làm dịu bớt đi những mất mát về đặc tính này là tới định nghĩa lại bản thân sao cho bạn giữ lại được những khía cạnh quan trọng của đặc tính ngay cả khi vai trò nổi bật của bạn thay đổi. Tôi là một vận động viên trưởng thành. Tôi là kiểu người mạnh mẽ và yêu thích những thử thách thể chất. Tôi là một công nhân vĩ đại, trưởng thành. Tôi là kiểu người nguyên tắc, có kỷ luật, đáng tin cậy và có kỹ thuật đối không tuyệt vời. Tôi là một giám đốc điều hành được dịch thành: tôi là kiểu người xây dựng và sáng tạo mọi thứ. Khi được lựa chọn một cách có hiệu quả, một đặc tính có thể trở nên linh hoạt thay vì cứng nhắc. Giống như nước chảy vòng qua một chướng ngại vật, đặc tính của bạn sẽ linh hoạt theo hoàn cảnh thay vì khăng khư lại. Những câu sâu trong đạo đức kinh đã tóm lược những ý tưởng trên một cách hoàn hảo. Con người sinh ra vốn ôn hòa và mềm mỏng, cái chết chúng khắc nghiệt và cứng nhắc. Cây cối sinh ra vốn mềm mại và mềm dẻo, cái chết chúng dễ gãy và khô cứng. Vì vậy bất kỳ ai khắc nghiệt và cứng nhắc là món đồ của cái chết. Bất kỳ ai ôn hòa và mềm mỏng chính là món đồ của sự sống. Sự cứng nhắc và khắc nghiệt sẽ bị tiêu diệt, sự ôn hòa và mềm mỏng sẽ chiến thắng lão tử. Thói quen mang lại rất nhiều lợi ích đáng kể, nhưng mặt trái của nó là có thể giam hãm chúng ta trong những khuôn mẫu tư duy và hành động trước đó. Cho dù thế giới xung quanh ta đang không ngừng thay đổi, không có gì là vĩnh viễn. Cuộc sống luôn thay đổi, vì vậy bạn cần theo dõi định kỳ để xem liệu những thói quen và